lực liền. Cuộc sống mơ ước này. Ô đẹp đấy. 감사합니다. Ôi, trông yếu. 감사합니다. Ôi, khu nhà mình thiên nhiên quá ta. Từ từ nhá, để xem hướng nào nhá. 잘못 내려가지고 데려다 줘야 될 것 같아요. Sao? Nó đòi gì đấy? 여기 Ồ, đáng yêu ấy. 숙소를 저기 밑에 잡았는데 Chúng mình đang hơi lost một chút nên là người ta đã 네, 감사합니다. Người ta đã hỏi là có chuyện gì đấy và người ta đã dẫn mình đi về nhà. Người trên chút thật là đáng yêu. Số 78 rồi này. Ở đây rồi. 이거? 예, 아, 맞아요. 네, 감사합니다. 네. 감사합니다. 아, 네, 맞아요. 감사합니다. Chuyến đi này thì chúng mình đã book được một căn homestay rất là xinh. Mặc dù là không ở gần biển nhưng mà xung quanh thì nó sẽ kiểu như là một khu phố, xong rồi hàng xóm láng giềng quây quần ý. Trộm vía là được người bản địa dẫn tới tận nhà, nhưng mà đến nhà rồi vẫn không biết đây phải nhà mình không. Phải đây không nhở? Không biết có phải không ấy. 발권을 맞습니다. Phải không? Phải không? 발권 한국말 조금 할 수 있어요. Ồ. 감사합니다. Trời ơi, Airbnb siêu xinh. Oh my god, mình sẽ đi tham quan nhé. Ui, mèo này. 안녕. Ôi ôi, sao mà béo thế này? Sao mà béo thế này? Sau đây sẽ là Airbnb tour. Cửa vào. Chỗ này có một cái bàn. Quýt. Ê, kiểu để một quả quýt như quả quýt chả ấy. Để một quả quýt ở đây để thể hiện là chúng tôi là đảo quýt đây. Cốc cốc cốc. Xin chào. Như thật luôn. Đi vào trong này chúng mình sẽ có một căn bếp rất xinh. Mèo này. Trong này sẽ là tủ cốc này. Ôi, xinh điên. Có cả shot để uống rượu này. Chúng ta có thể nhậu. Shot để uống rượu đấy. Yeppata. Đâu? Wow. Bên trong này là... Ôi, đây là kiểu một góc để chị em make up. Yeah. Bên này là gương toàn thân này. Và đây là toàn cảnh. Wow. Chỗ ngủ là ở trên này, mình sẽ leo lên cho mình xem nhé. Follow me, follow me. Wow. Ôi, trông cozy cực. Oh my god, nhìn là muốn đi ngủ liền. Nhưng mà trên này mà đứng thẳng là cộc đầu nha. Để xem có cộc đầu không ấy. Không cộc đầu thật này, chắc tại mình lùn. Ha ha ha. Có một chiếc cửa sổ nhỏ nữa. Cửa sổ nhìn ra đường. Cũng xinh. Từ trên cao nhìn xuống. Kế hoạch là bây giờ chúng mình sẽ
Nghỉ ngơi một chút, chắc là nghỉ ngơi kiểu mấy phút thôi, xong rồi đi ăn luôn, đi ăn ngay lập tức tại vì quá là đói rồi, chứ ăn thì vào bụng hết. Ê, trước mặt mình là một khung cửa sổ và nhìn ra ngoài là thấy hoa ấy. Đây không phải là cửa sổ, đây là một bức tranh chuyển động. Có xinh quá không? Bếp cũng siêu yêu luôn. Buổi sáng mình sẽ pha matcha ở đây. Đấy, giả vờ thế. Diệu Anh đâu rồi? Diệu Anh đang chơi quýt ở ngoài. Không mở được cửa này à? Mở được mà. Đâu rồi? Đi đâu rồi? Siêu ưng luôn, kể cho mọi người câu chuyện. Thôi đợi tí Diệu Anh vào mình sẽ kể. Mọi người ơi, cái này giống ở trong phim Quýt này. Đây này, nếu mà mấy cái thanh này nó sẽ là thể hiện tình trạng là người có nhà không, hoặc là người đang đi xa, chủ nhà đang đi xa hay chủ nhà đang có nhà. Mình không nhớ, mình sẽ để ảnh lên cho mọi người xem, nhưng mà đấy, nó là sự thật ấy, nó không phải chỉ ở trong phim, nó là sự thật. Xung quanh nhà cũng siêu xinh, có rất là nhiều vườn hoa xinh quá ấy. Ê, chị đang định bảo em. Chết rồi. Hai đứa cầm hai cái máy quay ra, xong giờ không nhớ mật khẩu nhà sao vào được. Em nhớ số 7 đầu tiên. Chết rồi, kiếp nạn đầu tiên của chúng tôi. À, nãy mình có quay đoạn đấy. Em quay đúng không? Ừ. Đây. Chi của cũ. Chi của cũ là gì? Không phải. Sao? Nghe lại. Chi của cũ là 7700 mà. Đó. Chi của cũ không phải là công. À, Cũ là 9. Công thì là không. Thế là bao nhiêu? Tiếng Việt là cái gì? À đây, 7799. 7799, ok. 7. Chơi đến tầm 7 giờ rưỡi. Chúng mình đã quyết định là đi ăn thịt lợn đen đầu tiên. Tại vì là hôm nay chưa ăn một bữa nào hẳn hoi hết. Mới ăn tạm 2 cái bánh bagel. Nào được 2 cái. Alex kể cho mọi người chuyến đi này thật sự là khá là ngẫu hứng với Diệu Anh. Đầu tiên là mình định là đi Jeju một mình, solo trip again. Nhưng mà trước đấy mình lại nghĩ là hay là rủ Diệu Anh đi nhỉ, tại dạo này thấy cô ấy cũng trầm đấy. Diệu Anh lại bảo là đợt đấy em phải đi học. Thế xong rồi đến ngay trước cái hôm mình đi Hàn Quốc thì Diệu Anh lại bảo ôi chị ơi em được nghỉ. Thế là cô ấy được nghỉ, thế là cô ấy bảo là hay là đi nhỉ. Xong rồi cô ấy suy nghĩ hẳn 15 phút. Xong rồi nhắn lại là đi. Nhưng mà tại sao em lại phải suy nghĩ? Suy nghĩ vì trước khi đi một cái chuyến đi nào thì cũng cần suy nghĩ, cần chuẩn bị ấy. Diệu Anh là kiểu trước mỗi chuyến đi là phải chuẩn bị. Còn mình sẽ là kiểu rất là ngẫu hứng, muốn là đi luôn. Thế là chúng ta đã ở đây cùng với Diệu Anh. Vậy, trời ơi. Yeah. Gió quậy luôn. Kinh nhở. Mọi người nghe tiếng gió không? Diệu Anh này bám chặt. Ở ngoài này rộng nhở. Chút sợ cái. Ôi trời ơi, Chi ôi yêu Chi. Ôi, cái này mà đi ăn một mình là không thể được, tại vì minimum order là 600 gram thịt. Không dẻo à? Mọi người hãy đến đây để mình tận mắt ra thằng này. Chỗ này là vừa nhỉ? Cái này nhiều. Hết rồi đấy rồi. không không thế thôi, nhưng mà vừa nặng đấy. 하노이에서 왔어요. 호치민도 가보고 낮잠도 가보고 했는데. Do you like Vietnam? 응. We like it too. Really? How do you speak in Korean? She's studying here. She's studying here. 서울에 저 공부하고 있어. What about you? You're studying here or you're just traveling? Traveling. Yeah. Visit her. 아하. 우리끼리 한국말로 얘기하면 지금 못 알아들으니까. Yeah, I don't understand. Yeah. I can guess a bit.
Không biết có phải vì đây là bữa đầu tiên chúng mình ăn ở Jeju và cũng là sau một ngày dài chúng mình chưa ăn gì mấy không, mà mình thấy cái bữa này nó siêu ngon ý, ngon ngoài mong đợi. Cộng thêm là việc chọn được một chiếc cửa hàng thịt lợn đen rất là đắc địa, tại vì ngay trước mặt view ăn của chúng mình là cảnh biển mênh mông xanh mướt. Người ta chỉ là chúng mình sẽ lấy một miếng kim chi này, đây là kim chi nhạt đúng không? Sau rồi mình sẽ đặt lên miếng thịt, sau rồi mình sẽ ăn. Nó không mềm ấy. 삼겹살 구울 줄 알아요? Cắt ở đây này. Có phải cay không? Không cay không? Cay quá. Ăn uống no nê xong xuôi thì chúng mình có đi dạo xung quanh cái khu này và bắt gặp một cửa hàng bán đồ lưu niệm toàn hình quýt thôi. Như mọi người cũng biết thì Jeju nổi tiếng là với quả quýt, biểu tượng là quả quýt ý. Thế cho nên là đi đến đâu thì chúng mình cũng sẽ được gặp quả quýt ở trong muôn hình vạn trạng. Ê hay có cái kiểu cái nào người ta cũng có thể nhét cái hình quả quýt vào. Xong rồi mình còn được gặp lại Miffy nữa. Mọi người có biết là Miffy quê hương ở Hà Lan không? Thế nhưng mà đến tận Jeju rồi mình vẫn có thể thấy Miffy. Và Miffy còn đang cầm quả quýt. Zoom lên xinh lắm. Ôi đẹp đấy, chụp ảnh không? Đáng nhẽ kia sẽ là chị. Solo trip. Gió có cả muối nên là bết tóc. Đến Jeju thì mọi người sẽ thấy là bờ biển sẽ có rất là nhiều mỏm đá thế này. Mặc dù là lúc này gió đang rít siêu mạnh và trời cũng khá là lạnh. Thế nhưng mà không hiểu sao, không biết là có phải tại vì bọn mình vừa đặt chân xuống Jeju cho nên là bị háo hức quá đà không, mà không ai chịu đi về hết. Không ai kêu một câu gì mà cứ tiếp tục chụp ảnh cho nhau rồi ngắm cảnh xung quanh. Xong rồi đoạn này mình cũng tự cảm thấy là thì ra là sau những cái chuyến solo trip của mình thì cái việc mà có một người bạn đồng hành cùng trong những chuyến đi thì nó cũng rất là tuyệt vời. Và mình cũng cảm thấy rất là kỳ diệu khi mà chúng mình lại có thể quen nhau rồi đi chơi cùng nhau và có một chuyến du lịch cùng nhau thế này. Trộm vía là mình và Diệu Anh cũng khá là hợp nhau nên là đi du lịch cũng rất là thoải mái. Mặc dù là cũng chưa đi chơi nhiều với nhau đâu, cũng chỉ 2-3 lần thôi. Thế nhưng mà cứ cảm giác là bọn mình quen nhau lâu rồi ý. Tôi đã tắm xong, skin care xong, nhưng cô ấy vẫn đang làm việc. Mỗi ngày tôi đọc một cuốn sách. Hôm nay mình chọn cuốn nào nào? Cuốn này đi. Ô, truyện tranh nhưng mà tiếng Hàn. Này à, nào chưa? 이름이 뭐예요? đúng không? Đúng không? Mình yêu thích cái này thì mình sẽ tiếp tục.
Đấy nhá. Đừng quen mồm nhá. Ê, đèn này xinh quá, đèn này Đâu? kiểu chị thích đèn mắm. Ôi, Xinh không? Em xem. Đỡ. nhà này thật là có cô. Ôi, bố nó xinh lắm. Em nữa. Có cái đèn kiểu con heo, cái heo. Ôi, Cái heo. Cái heo cũng là kiểu biểu tượng của Chi Chu. Good night. Chào đi. Được. À, đi cây. Em ám ảnh lắm rồi đấy. Bắt cái đèn trên thôi nha. Đây, được nha. Chi nha. Let's go. À, 좋아. Ôi, nắng đẹp nhở? Mà không lạnh ấy. Gia đình thì thích nhở? Đấy, cuộc sống mơ ước đây. Chill xong rồi mở homestay. Tôi chơi với chó với mèo. Ủa, xinh đấy. Wow. Nè, 안녕하세요. Để tôi Để xem chúng tôi sẽ loanh quanh ở căn nhà này trong vòng bao lâu nữa mới thực sự đi. Ui, Diệu Anh ơi, nó có rung ý. Sợ lắm. Ê, đẹp này. Lại còn có thảm cho mình đứng nữa. Hay là mình đá chân nhá. Đá chân. nào. 2, 3. Làm này đi. Lên trên chỗ cây quýt mà hôm trước mình nhìn thấy không? Cho mọi người xem cây quýt hiện tại trông như nào nha. Ui, máy bay kìa. Cây quýt đây, can you see? Trời ơi. Ý là cũng có quýt nhưng mà toàn là quýt héo và quýt cuối mùa. Quýt kiểu còn sót lại trên cây thôi, nó héo lắm ý. Ôi quýt ơi, sống lại đi mà. Hôm nay là hai cô nông dân là không bội thu rồi. Bọn mình đang ngồi ở một quán cà phê Tangerine, cà phê quýt ý. Nhưng mà không có ai hết, cũng không có quýt luôn. Vì không có quýt nên là mới không có ai đấy. Tại không phải mùa quýt mọi người ạ. Nhưng không biết mùa quýt là mùa nào. Ê, khi trời còn lạnh là mùa đông với cả đầu xuân. Nhưng mà tầm lạnh thì ai đi chơi làm gì? Halabong là loại quýt nổi tiếng. Vị ngọt mọng nước sẽ bắc. Từ khoảng tháng 11 đến tháng 1 hàng năm là mùa quýt. Mọi người có đi chơi chù thì hãy đi tầm đấy nha. Thực ra tầm này cũng đẹp thật, tầm này thời tiết sẽ đẹp hơn, nó đỡ lạnh hơn ý. Nó còn nắng. Nhưng mà nếu muốn ăn quýt thì đấy, đi tầm tháng 11 đến tháng 1. Tình hình là bây giờ ai cũng đang bị deadline đè ngập mặt. Đi chơi trông lo sợ. 섞지 말고 쭉 드셔야 되세요. 맛있게 드세요. Đây là thực trạng của hai creator đi với nhau. Nhưng mà em cảm giác quýt này là quýt đông lạnh. Ngon không? Ngon lắm. Có vị cà phê nên em thích. Cô ấy đang rất tâm đắc với chiếc reel. Xem. Outfit check. Outfit check. À không, trước Chi Chu bình thường không? Wow. Lên like cho chúng tôi nhé. Up rồi à? Cho nên ai hỏi thì chụp con Sony nhá. Đúng Cái lúc này cầu toàn thật sự. Thật sự luôn đấy. Ảnh đẹp thế này nhưng mà. Có một cái rất là hay khi mà đi du lịch với hội con gái là mình có thể chụp ảnh cho nhau. Mà chụp kiểu chụp cháy váy, chụp đến khi nào chán thì thôi ấy. Mình biết là nhiều người cũng quen với cái cảnh này rồi và thấy nó cũng bình thường thôi. Thế nhưng mà bản thân mình thì mình hay làm bạn với cái tripod, nên là mình cũng ít có người mà
chụp ảnh cho mình và mình có thể chụp ảnh lại cho người ta. Và mình cũng rất là thích chụp ảnh lại cho người ta nữa. Xong rồi cảm giác là bọn mình đều rất là thích cái việc chụp ảnh này và rất là enjoy nó, rất là tận hưởng nó. Đúng là một thú vui rất là con gái. Quả hẳn một quả. Bạn Tình cờ không phải là kiểu bạn. chiến thần căn góc. Chiến thần căn góc. Bây giờ chúng tôi sẽ đi ăn cá hồi. Tại vì cá ở biển mà. Ở đây hải sản loại nào cũng ngon hết. Sao không nhỉ? Đây, cái chân nào. Đây, đây. Sao? Internet cũng rơi nhiều lắm. Đây là chị phải xem. Oh my god. Sợ quá trời ơi, lần đầu tiên bị rơi này. Trời ơi, đừng đai nha, đừng đai nha. Thôi, chỉ còn nửa tiếng nữa thôi là tôi sẽ đóng bếp. Chúng mình phải nhanh thôi. Trưa nay thì chúng mình tới một cửa hàng chuyên cá hồi để ăn. Tại vì hai đứa đều rất là thích cá hồi. Mình thấy là mọi người đi Jeju thì thường sẽ ăn thịt lợn đen này, hoặc là ăn bào ngư, tại vì đây là những món đặc sản. Nhưng mà bên cạnh đấy thì mình thấy các loại cá cũng rất là ngon, tại vì dù sao đấy đây cũng là vùng biển mà. Có bữa này với cả mấy bữa sau chúng mình ăn cá, loại nào cũng ngon ấy. Tại vì đi hai người nên chúng mình cũng không gọi được nhiều lắm, chỉ gọi một món là kiểu nigiri cá hồi, xong bên trên có phô mai, với cả một cái là pasta cá hồi sốt kem cà chua, trông ngon cực. Mày có đâu, mày có cứu. Oh, oops. Ốc sốt ngon nhỉ? Chả ra chị thổi. Nhưng ở đây cũng cảm giác các hàng các khách xa xa nhau nhỉ? Chúng mình đã đến một cái chỗ bãi biển mà nó có đường kiểu leo lên trên kia là sẽ có một vườn hoa cải. Đây có một couple đang chuẩn bị chụp ảnh này. Ôi, hai bạn ngồi đây xinh thế, để quay cho hai bạn nhá, hai bạn xin xuống không? Kia Vạn Lý Trường Thành kia. Cả một buổi sáng chỉ có đi ăn đi uống rồi nên là chiều nay chúng mình đi vận động xíu nha. Cái chỗ này thì bọn mình đã tìm thấy ở trên mạng, mình sẽ để tên ở trên này cho mọi người biết. Tại vì là mình cũng rất recommend mọi người đến đây, nó siêu đẹp luôn. Chỗ này cá nhân mình thấy nó sẽ thích hợp cho bạn nào mà cũng kiểu không biết là nên chọn giữa đi biển hay là đi ngắm hoa cải vàng như chúng mình. Tại vì nó có cả hai ý. Trời ơi, quá là thiên thời địa lợi nhân hòa luôn. Trước mặt là biển, còn sau lưng là cánh đồng hoa cải vàng. Trời ơi, thôi cố lên đi. Cổ vũ mình leo đấy mọi người. Nhưng mà mệt quá. Cậu ngồi. Đây là gì, có hình con cá? Là biển. Là biển á? Wow. Ôi, biển kìa. Ôi, đường này xinh này. Đường này xinh nhà gái ơi. Nhiếp ảnh gia Diệu Anh cho các bác. Cô ấy bảo gì đấy? Xinh ơi. Xinh cái mình về với ta. Kamsahamnida. Đáng yêu quá. Tôi và hội cùng các bạn khi về già. Cái lúc mà leo lên trên này thì bọn mình đã thích tới nỗi mà lúc nào cũng ngân nga bài nhạc phim Hometown Cha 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 trong vô thức ý. Ở đây thì nó sẽ có một cung đường để mình đi và cứ đi thôi, không biết là trên đấy có gì nhưng bọn mình cứ đi thôi. Xong lúc nào mệt thì lại ngồi nghỉ, thấy chỗ nào đẹp thì lại chụp ảnh. Cũng không có một kế hoạch cụ thể nào hết mà chỉ đơn giản là tận hưởng cái cảnh đẹp này.
the sunshine. La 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 la. All I need is your love. Thật sự luôn, càng lên càng đẹp. Thật ra thì từ bấy lâu nay Jeju vẫn luôn là một điểm đến mà mình rất là mơ ước được đến. Thế nhưng mà phải sau bộ phim Khiêu Cuộc Đời Cho Bạn Quả Quýt thì mình mới thực sự là có động lực để đi đến đây. Và đang có thể ngắm nhìn biển, nghe tiếng sóng vỗ và hít thở khí trời ở Jeju. Càng có cơ hội được hiện thực hóa nhiều nơi mà mình chỉ từng ước mơ đi tới, nó lại càng tiếp thêm cho mình thật là nhiều động lực hơn, để mình không chỉ dừng lại ở việc mơ mà còn có dũng cảm để theo đuổi những ước mơ khác nữa. Lên được đến đây rồi nhưng không biết còn gì nữa. Mọi người cứ đi tiếp ý. Mệt không? Sẽ đi xuống nhá. Đi xuống nhá. Bây giờ là 5 giờ nhưng mà nó nắng như là 2 giờ chiều vậy. Bây giờ chúng mình sẽ đến một cái quán cà phê rất xinh, nhưng mà phát hiện ra là cái khu quanh này cũng rất nhiều hàng xinh. Vấn đề là cái quán này 6 giờ đóng cửa rồi, bây giờ đã là 5 rưỡi, mình không biết là người ta có nhận đơn nữa không. Nên là cầu nguyện. Ôi, bọn mình đến quán cà phê này thì cũng là lúc mà người ta đóng máy rồi nên là không order đồ uống được nữa, chỉ được mua bánh với cả mua đồ uống có sẵn thôi. Thế nhưng mà đến đây rồi mình mới nhận ra là thật sự ở Jeju rất là nhiều du khách người Trung Quốc. Tức là vừa bước vào cửa hàng đã thấy rất là nhiều bạn Trung Quốc rồi, nhưng mà đến cái mức mà khi mà bọn mình order với bạn nhân viên thì bạn ấy lập tức mở Google dịch tiếng Trung ra để mà giao tiếp với bọn mình. Bánh nếu mà mình muốn mua bánh thì lấy cả bánh đến người ta thanh toán ấy. Cái này trông ngon. Grey salted bread này. Cũng ngon nhỉ? Signature ăn thử không? No 1 number one luôn. Nhưng mà đây là bánh gì? Scone. Siêu nhiều Trung Quốc luôn. Chắc là các tỷ review ở trên Xiao Su. Thử cái này nhá. Ăn đi. Đeo kia. Thôi gặm thôi. Ngon đấy. Ngon. Dạ. Ngon. Cái này cơ bản quá. Vậy nó ghi no ăn. Này, khoai khô. Tầm này là cũng cuối chiều và sắp hoàng hôn rồi, chúng mình quyết định là sẽ đi xung quanh cái khu làng chài này để ngắm nhìn mọi thứ. Càng ngắm nhìn thì mình lại càng nhận ra là ở Jeju cái dấu ấn biển đảo, cái dấu ấn làng chài nó in hằn rất là nhiều ở trên từng chi tiết nhỏ. Ôi ngọc này, cái này là kiểu ngọc trai ở trên. Ủa đẹp chưa? Đặc biệt là mình cảm nhận rõ được cái sự yên bình của Jeju ấy. Tại vì thật sự là ở đây siêu vắng luôn. Mình rất là ít khi mà thấy ai không phải là khách du lịch mà là người dân ở đây qua lại. 안녕하세요. Xin mời bạn chọn một con tàu. Ôi. Sau rất là nhiều chuyến đi từ châu Âu đến châu Á thì mình mới nhận ra là hoạt động mình thích nhất khi mà đến một nơi mới không phải là ăn những món ăn mới hay là chụp ảnh thật là xinh, mà mình thích nhất là được có cảm giác như là mình đang thật sự sống ở đây. Cho dù chỉ là một vài ngày thôi nhưng mà mình rất là muốn được thực sự cảm nhận từng nhịp sống ở nơi này. Như ở Jeju thì mình rất là thích cái cảm giác đi quanh bản làng, len lỏi vào từng ngóc ngách để xem là cuộc sống của người ta như thế nào. Không phải là những danh lam thắng cảnh mà chỉ là những bản làng bình thường thôi, nhưng mà mình có thể lắng nghe được những âm thanh bình dị, những âm thanh rất là đời thường ở đây. Ê, ở đây có khủng long này. Hay vãi chưởng. Đây. Đây nữa. Ôi nhiều sen đá cực. Ôi đây như kiểu là một khu gì nhỉ? Tiểu cảnh tự chế.
Ôi, bên đây rất nhiều khủng long và sen đá luôn. Dự định là buổi tối nay chúng mình sẽ ăn ở một nhà hàng mà cách chỗ này chắc chỉ tầm 5 phút đi bộ thôi ý. Nhưng mà chúng mình đã đi loanh quanh lòng vòng hết nửa tiếng đồng hồ. Vừa đi trên đường vừa ngắm hết ngôi nhà này đến ngôi nhà nọ và còn chạy theo đón hoàng hôn nữa. Cho mọi người xem bộ sưu tập nhà ở Jeju mình đã quay lại được. Mặt trời sắp lặn rồi. Rồi, sạch không? Báo ngư còn sống. Oh my god, dính đi. Ôi, sát sinh. Ôi kiểu bảo Ê, giống Sakura ấy. Khóc với lúc thịt cá. Nhưng mà xong ăn con cá này bảo ôi xí. Em biết cái đấy không? Kasmida. nó không bay quá. Tỉnh cả người. Hồi đầu ăn bào ngư đấy. Xinh kiểu rất là... Ngọt đấy. Ngọt đấy. Vỏ nó lấp lánh. Cá ngọt cực. Có xương, nhiều xương không? Chưa thấy xương. Xương cũng to không bé. Thơm à? Không có gì để ăn rồi. Ăn gì chưa? Chắc ăn rồi béo thế này cơ mà. Good morning, hôm nay là buổi sáng thứ 2 ở Jeju. Sau buổi hôm qua đi cả ngày và tối chúng mình ăn rất ngon và ngủ cũng rất ngon, thì sáng nay cô chủ homestay lại còn mua bánh cho chúng mình ăn nữa. Trời ơi, quá là yêu. Ai cũng no. Cô ăn trực tiếp à? Ở Jeju thì mình thấy nhịp sống cũng khá là chậm và cửa hàng cửa hiệu thì buổi sáng mở cũng muộn, nên là sáng nay bọn mình cũng chill thôi, cũng ở nhà loanh quanh, ăn sáng uống cà phê. Day 2. Anh đã tình hình là mình mới mất mic xong nên nếu mà nó có bị ù ù thì mọi người thông cảm nha. Máy bay này, rồi thì gió này, rất nhiều âm thanh sống động. Hôm nay chúng mình mặc cách trắng. Không hẹn mà gặp nhưng outfit rất là matching mỗi ngày. Hôm nay chúng mình sẽ đi chợ Đông Mun à? Đông Mun Sicha. Đông Mun Sicha. Nhìn thấy quýt rồi, nhìn thấy quýt rồi. Người ta thường bảo là nếu muốn biết rõ về một nơi thì hãy đi chợ ở cái nơi đấy. Và thế là chúng mình đã đến Đông Mun Sicha, chợ Đông Mun ở Jeju. Ê, bánh gạo quýt này. Trời ơi.
Đây cũng là một trong những chợ lớn nhất và nổi tiếng nhất ở Jeju. Ở đây thì mọi người sẽ có thể tìm thấy tất cả các đặc sản của Jeju như là quýt này, hải sản tươi sống cho đến cả những món ăn nấu sẵn nữa. 퀴라 들어? Có ra thử đâu? 안녕하세요. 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 혹시 메이. Everton May. 예. 너무 달아. 오케이. 달아. 한국말 배우셨어요? 네, 배웠어요. 잘하는 좋아요. Em nói hay cái hàng giỏi à? Cái 4 cái là cái ít nhất rồi. Hai kệ cứ thử. Thử đi, ok mà. 우리 á, 베트남. Vietnam 사. 하나가 썼어요. 하나. 아, 하나 아니에요? Cái gì? 한당 사람이. 하나 아니에요? 어디에요? 한이 하노이. 하노이. 네. Đà Nẵng. Đà Nẵng. 둘 다 엄청 예쁘시네요. 네? 엄청 예뻐요. 아, 감사합니다. Đi khen xinh à? 그 감사합니다. Mình đã từng đi chợ truyền thống ở Seoul rồi thì mình thấy chợ ở đây khác nha. Các món ăn cũng có vẻ là đặc trưng của Jeju hơn. Nhưng mà nếu mọi người đến thì hãy đi vào tầm chiều tối, tại vì có vẻ như là chợ này thiên về chợ đêm hơn thì phải. Bọn mình đi vào buổi sáng thì các cửa hàng vẫn chưa mở hết, tuy nhiên là vẫn siêu nhiều cửa hàng luôn, đi mãi không hết. Cẩn thận âm tiếng vào mồm. 맛있어. I like it. Có gạo. 먹을 수 있어. Ê, túi xinh cục. Ôi, trông gió xinh điên. Này. Cái này không lên keng. Cái nào lên keng ấy? À, mấy cái kia lên keng. 이하이 제일 가세. Vé này nhờ, gọn nhờ. em tưởng to. Được rồi. Thử thách đi tìm thùng rác ở Hàn Quốc. Thật sự luôn, đi khắp nơi rồi không thể có. Trong chợ mà không có thùng rác. Hey, xin giới thiệu một hoạt động mà chúng mình đã làm ở Jeju mà mình rất là tâm đắc. Đó là đi chụp ảnh. Thế nhưng mà cái tiệm chụp ảnh này không bình thường đâu mọi người ạ. Mọi người xin tiếp đi thì biết. 내추럴 스마일, 오케이. 내추럴 스마일, 내추럴 스마일, 내추럴, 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 내추럴. Only 내추럴 스마일. Can I film? Không biết mọi người xem có nhận ra không, nhưng đây là một tiệm chụp ảnh mà chú nhiếp ảnh gia sẽ chỉ chụp lại những khoảnh khắc mà mình cười tự nhiên thôi. Không tạo dáng, không sắp đặt gì hết mà tất cả chỉ là tự nhiên. Your name number one, your name number two. Okay. Only 내추럴 스마일. Okay. 내추럴, 내추럴. Eye contact. Eye contact. Okay. 내추럴 스마일. 카메라. 카메라. 오케이. 오케이. 굿. 뽀뽀. 뽀뽀. Thì ra concept của quán này là cười tự nhiên. Chú đặt tên cho mình là số 1, đây là số 2. Number 2. Không biết chúng mình có cười thật không hay là những lúc cười mệt mỏi vì đi tìm thùng rác. Ê, ảnh đẹp cực mọi người ơi. Xinh lắm ý. tự nhiên đúng là kiểu concept tự Kiểu nhiên. tự nhiên đấy. Cười như được mùa. Ok. Sau buổi chụp thì mỗi người chúng mình sẽ được in một tấm để mang về và có một tấm để lại cửa hàng nữa, còn được ghi cả lưu bút trên ảnh. To download. Okay. 네. 감사합니다. Chú ý cho lên blog của chú ý. Chụp xong rồi. Ôi giời. Quán cà phê không còn ai, có mỗi chúng tôi. Ăn đi. Cứ ăn thôi đúng không? 없어요. 감사합니다.
Cái tiếp ảnh vừa rồi thì ở ngay trên tầng 2 của chợ Đông Môn thôi, nên là chụp xong thì chúng mình còn xuống dưới tầng để ăn thêm chả cá nữa mới đi về. Tại vì đến Hàn mà không thể nào thiếu tiết mục ăn chả cá được. Lần nào ăn chả cá là mình cũng lại nhớ tới một trong những core memory yêu thích của mình, là cái hồi mà mình sang Hàn hồi năm 2023. Lần đầu tiên mình gặp Diệu Anh và chúng mình cũng đi ăn chả cá ven đường trong cái thời tiết âm 14 độ. Thế mà cũng đã hơn 1 năm, gần 2 năm trôi qua rồi và chúng mình đều đã có những thay đổi trong cuộc sống. Diệu Anh thì đã quen được cuộc sống ở bên Hàn hơn, còn mình thì cũng đã trở về Việt Nam rồi. Nhưng mà đâu ngờ được là một ngày đẹp trời chúng mình lại vẫn đang ngồi ăn chả cá với nhau ở Hàn Quốc, lại còn là ở đảo Jeju, một nơi mà chúng mình cũng rất là yêu thích nữa. 감사합니다. À 네, 감사합니다. Xong rồi. Thỏa mãn. Còn lại là 1.600 won. Rồi đồng. Đã về nhà nghỉ ngơi. Chúng mình sẽ ăn quýt và bóc ảnh. 6.000 là tầm 120 một cái. 120 một cái. Ê xinh nhờ, không kiểu đóng khung ý. Đấy, em được chọn 2 cái khác nhau nhưng mà mình thích cái này nên là chọn Cả hai đứa thích cái này. giống nhau. Hay à? Cái mình dán lên tường à? Có vị gì nữa nhỉ? Như kiểu là mix thêm. Biết không? Hôm nay đi mua một chiếc cốc quýt. Yepunta. Còn đây là cái gì nhỉ? Tự dưng quên. Chuông gió. Đầu tiên mình sợ là về Việt Nam sẽ bị rối, nhưng hóa ra nó bọc trong cái này. Xong rồi về mình sẽ treo trên cửa sổ, hoặc là sẽ đung đưa. Thế chị có cửa sổ không? Có. Và được tặng chiếc bút cà rốt. Ê sao quýt ở đây muối nó mỏng dính, siêu mỏng. Nhờ cũng hay nhỉ. Bởi thế bố cũng cần nhiều đâu. Bởi mình đã có kỹ năng chụp ảnh rồi. Mình có kỹ năng cóc ảnh rồi. Xuất file siêu nhanh. Chiều nay thì đáng nghĩa bọn mình sẽ định là đi một cái thảo nguyên xanh tươi đúng chuẩn Jeju luôn. Thế nhưng mà thời tiết lại không ủng hộ cho lắm. Tự dưng trời tối sầm lại, xong rồi như kiểu sắp bão đến nơi ấy. Thế nên thôi thì sáng cũng năng động rồi thì chiều mình chậm chill vậy. Bọn mình đã đi đến một quán cà phê cũng rất là xinh và ngồi đấy làm việc, vẽ vời. Nói chung là ngồi thở thôi. Thực ra ở Jeju cũng có rất là nhiều quán xinh nữa, nhưng mà trong mấy ngày vừa rồi bọn mình đi không thể nào mà hết được, nên là cũng coi như là có cái cớ để lần sau quay lại Jeju tiếp. Trông của chị nhạt nhẽo vậy. Chúng mình đã xong nhiệm vụ cà phê làm việc. Bây giờ sẽ đi về thôi. 7 giờ về nấu cơm rồi. nhà, ăn cơm nhà. Tối nay ăn cơm nhà cho nó nhà. Ăn cơm ở nhà. Mấy hôm ăn hàng quán rồi, Chán bây giờ rồi. phải tráng bụng. Nói thế chứ thật ra là đồ thừa. Sao đấy? Chỉ còn ngày mai nữa thôi là chúng mình sẽ đi về rồi. Về lại Seoul rồi. Xong rồi về chỉ còn ngủ một đêm là mình đã về lại Việt Nam. Buồn quá. Quay về với thực tại. Dậy khỏi giấc mơ Jeju. Cảm nghĩ của bạn sau chuyến đi? Đã sau nữa còn một ngày nữa mà mai mình đi làm bánh này mà. Mai nốt nhá. Nhưng mà thấy giống giấc mơ đấy. Mai chúng mình đi làm bánh đấy.
cũng háo hức. Kiểu mình ở cái khu đấy rất là ok ấy. Mặc dù hơi tốn tiền taxi một tí nhưng mà kiểu ví dụ mình ở cái khu như chợ hôm nay mình đến thì chả khác gì Seoul cả. Đúng rồi. Mình ở cái ngoài này xong rồi mình đi các thứ ấy. Nhưng mà trong tưởng tượng của chị là nó làng nữa cơ. Trong làng nó như là cái khu mà mình làng mà mình đi vào ấy, mà gần biển ấy. Đấy, tưởng tượng của chị là thế. Là làng hơn à? Nhưng mà làng thế thì cũng làng quá nhỉ. Nó không gần đường lớn thì cũng khó bắt taxi nữa. Nên thôi cái này là ok rồi. Về rồi, tối nay chúng mình sẽ nấu ăn. 2 tít này mua ở Alibaba một thứ gì đó liên quan đến quả quýt. Cái quýt là mua. Bên trong nó là kiểu như này thôi. Đấy, phải số là quýt. Sốt à? Là sốt quýt. Cái sốt á? Chả ngon. Chả ngon. 싫어. Gạo gỗng nhỉ? 싫어. 맛있어요. Lại nước quýt. Hơi nguội đấy. Nó ngon nhỉ? Nó vẫn ngọt đấy, nó vẫn mềm. Khô nhưng mà nó rất mặn. Yeah. Cá Vietnamese. Cá tao ngon đấy. Hôm nay đã là ngày cuối cùng của chúng mình ở Jeju rồi. Lúc nãy Diệu Anh đang quay job, còn mình đang make up, xong rồi mình tự dưng mình đơ người ra. Mình nghĩ là ôi chắc là mình sẽ nhớ khoảnh khắc này lắm. Nên là lúc mà make up thì mình đã cố gắng kiểu tôi phải thực sự sống trong khoảnh khắc này. Bình thường khi mà đi du lịch thì mọi người sẽ nghĩ là mình sẽ nhớ nhất là cảnh đẹp ở đấy, hay là những món ăn mới mà mình ăn đấy. Nhưng mà thật ra những cái lúc mà mình nhớ nhất lại là những cái lúc kiểu khoảnh khắc bình dị, mình sinh hoạt ở nơi đấy. Kiểu mình sẽ nhớ từng cái sự lộn xộn trong căn nhà mà bọn mình ở, từng tia nắng chiếu vào. Mặc dù không muốn về đâu nhưng mà không có chuyến du lịch nào là không đi hồi kết hết. Nhưng mà không sao, tại vì mình có vlog lại cho nên là mình sẽ được đi du lịch lần 2 khi mà mình edit. Xong rồi mình đi du lịch lần 3 khi mà mình xem lại vlog của mình. Thật ra là vẫn chưa hết vlog đâu, mọi người đừng tắt đi nhá. Tại vì mình vẫn chưa thực hiện được một điều mà mình đã muốn làm từ ngày đầu đến Jeju. Đó là đi ăn cái quán mì hải sản mà có con bạch tuộc và con bào ngư siêu to này. Cái giá phải trả cho những quán ngon và hot trend TikTok là nó rất đông. Ngồi trên này này. Hoài nhiều hải sản lắm. Nặng điên. Bào ngư nó ngọt sống vừa gì nó rồi. Nó vẫn động đậy. Hải sản tươi thật. Bây giờ mới thực sự là những giây phút cuối cùng mà bọn mình ở Jeju, đóng gói hành lý và trả lại ngôi nhà cho hai anh chị chủ nhà siêu đáng yêu. Cảm ơn Jeju vì đã luôn tuyệt vời từ đầu đến cuối, từ trong tưởng tượng của mình trước khi mình đến cho tới lúc mà mình đã thực sự ở đây. Tạm biệt Jeju nha, bye bye. Mình nhất định sẽ trở lại sớm thôi. Sun